Hi, xin chào bạn. Thì trên tay mình lại là một chiếc kính thông minh mới nữa đây. Đây là chiếc kính Even Reality G2. Thì sau một thời gian trải nghiệm mình có thể nói đây là chiếc kính đẹp nhất, nhẹ nhất và cho trải nghiệm đeo thoải mái nhất mà mình từng được đeo. Đó, thì hôm nay mình sẽ đập hộp cho bạn xem chiếc kính này như thế nào nha. Ok, bắt đầu thôi nào. Bây giờ mình sẽ nói về thiết kế của chiếc kính này. Thì cái nhìn đầu tiên của bạn nhìn chiếc kính này các bạn có nghĩ đây là một chiếc kính thông minh có màn hình hiển thị trên đồng kính và cái AI rất là xịn không? Đó thì các bạn có thể thấy nè, nó hoàn toàn giống như một chiếc kính bình thường này, không có camera, không có loa. Cái gọng kính này siêu mỏng, rất là nhẹ nha. Cái gọng kính nó được thiết kế bằng titan, còn cái khung nó thiết kế bằng magie, nên cái kính này chỉ nặng có 36 gram thôi. Thì nó không có giống như một số kính mình từng được trải nghiệm, đôi khi hãng nó công bố là nặng 38 39 gram thôi, nhưng mà họ nói là không có tính tròng kính, không có tính điểm mũi. Mà có cái kính nào mà mình đeo mà không có mấy đó không? Khi cân lại tăng lên thành 48 49 gram, còn kính này thì hãng công bố 36 gram và mình cân lên là đúng 36 gram luôn. Thì cái kính này nó cho mình cái thiện cảm đầu tiên là cái đánh giá trung thực nha. Đó, thì các bạn nhìn cái gọng kính này siêu mỏng luôn, rất nhẹ, nó thiết kế bằng cái gọng titan á. Còn phía sau gọng kính này là hai cục này là cái chỗ chứa bảo mạch nè, chip nè, và nó có phần touchpad nữa. Để mình đeo lên cho các bạn xem nha. Đó, bình thường những chiếc kính thông minh khác á, khi mà chạm phần touchpad á, thì mình chạm chỗ này hoặc nhấn nút đây, còn kính này nó không có chỗ đó, nó chạm phía sau đây nè, đây đó, mình vuốt vuốt như nè đó. Và chiếc kính này là chạm được hai bên luôn nha. Thí dụ các bạn thuận tay trái thì chạm đây đây đó, thì nghiêng qua đây vuốt. Nói về form thì cái kính này nó có hai cái form chính, là cái form bo tròn giống như mình nè, nó được gọi là G2A, còn một cái form vuông vuông nữa nó được gọi là G2B, thì giống như hình nè đó. Thì cả hai cái form này nó có hai cái size khác nhau. Thì form G2A có size là 48, còn form G2B là size 50. Còn nói về màu thì nó có ba loại màu: màu xám, màu nâu với màu xanh lá cây. Thì nó có vài option để các bạn lựa chọn dàn kính phù hợp với mình. Bạn thích màu nào thì chọn màu đó thôi. Trên tròng kính thì nó có hai chỗ hiển thị màn hình như thế này nè đó. Thì nó giống như kính Rokit vậy, nhưng mà kính Rokit thì hai cái ô vuông bự, còn này nó nhỏ, nó cả ngón tay vậy nè, nó bo tròn góc mà nhìn thẩm mỹ hơn, và cái màn hình nó hiển thị to hơn nữa nha. Mình nhắc lại là tất cả các dòng kính trên thị trường mà có màn hình hiển thị trên đồng kính đó, không thay đổi được nha. Những bạn mà bị cận, bị viễn, bị lộn rồi khi sử dụng kính này là không có thay đổi được tròng kính đó. Bắt buộc khi mua các bạn phải order với nhà sản xuất đặt riêng cái tròng kính cận cho mình, là trên tròng kính cận đó nó có màn hình hiển thị luôn. Ok, còn một cái điểm nữa là trên chiếc kính này nè, nó được trang bị cái chuẩn chống nước là IP65, là cái IP đó chống nước cũng khá tốt nha. Nếu so với chiếc Ray-Ban Meta 2 thì chiếc kính này chống nước tốt hơn nhiều, chống nước chống bụi tốt hơn đó. Nhưng mà đối với mình là khi trời mưa mình cất vô cho chắc ăn đi, tại vì trong chiếc kính này nè, khi mình gặp lại cái chỗ này nó có phần điểm tiếp xúc với phần sạc, nên thôi thấy trời mưa cất vô cho chắc ăn đi. Thì nhìn chung qua về thiết kế của chiếc kính này, thiết kế rất là đẹp nha, gọng siêu nhỏ luôn, nhẹ nhàng, đeo thoải mái, đeo cảm giác nó rất là thoải mái, và đảm bảo là 100% người đối diện bạn không bao giờ biết chiếc kính này là chiếc kính thông minh luôn, chắc chắn 100%, trừ khi họ xem kênh mình hoặc đã biết chiếc kính này rồi đó. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về chiếc nhẫn này, chiếc nhẫn mua thêm. Khi mua chiếc kính là nó không bán kèm theo chiếc nhẫn đâu, chiếc nhẫn này mình phải mua thêm. Để bây giờ mình đập hộp chiếc nhẫn cho các bạn xem nha. Đó, thì sau khi đập hộp ra chiếc nhẫn nó như thế này nè đó, khi đeo lên bên trong đây nó có sáng màu, cái chỗ này để đo huyết áp nè, đo nhịp tim nè, đo bước đi khi các bạn di chuyển, để nó theo dõi sức khỏe đó, khi đeo vô như nè.
Và một điều bắt buộc các bạn phải lưu ý là phải biết size của ngón tay mình nha, size đeo nhẫn của mình là bao nhiêu đó. Tại vì các bạn đặt nhỏ quá thì đeo về đeo không được, đeo ngón khác này điều khiển khó khăn, còn đeo ngón trỏ thì nó rộng quá mình đeo không được, và các tính năng theo dõi sức khỏe nó hoạt động không có đúng. Thì chiếc kính này cũng giống như những chiếc kính thông minh khác mình đã từng review thôi, nhưng mà đối thủ của chiếc kính này là chiếc kính Rokit AI Glasses. Tại vì hai chiếc kính nó giống nhau, đều có hai màn hình hiển thị hai bên và hiển thị màn hình chữ xanh, tính năng cũng tương đối gần giống nhau nữa. Nhưng mà chiếc kính này là nó không có camera và không có lo nha, mình nhắc lại là nó không có camera và không có lo, nên cái việc chụp hình, quay phim và nghe nhạc, gọi điện thoại thì trên chiếc kính này không có thực hiện được. Nó chỉ có hai màn hình hiển thị và tiếp xúc nó bằng AI thôi. Theo nhà sản xuất kính Eve Reality này nè, họ nói là tạo ra một cái thiết bị hỗ trợ thị giác hoàn toàn luôn và tôn trọng đặc biệt quyền riêng tư luôn, nên những cái tính năng mà chụp hình, quay phim, lo nghe nhạc nó gây sao nhãng thì họ không có thiết kế. Thì cơ bản cái ứng dụng khi cài đặt trên điện thoại nó sẽ như thế này nè, giao diện rất là đơn giản, không có màu sắc gì á, rất dễ nhìn, và nó không có show thể hiện nhiều tính năng giống như chiếc Rokit. Nhưng mà trải nghiệm thực tế thì nó có rất nhiều tính năng, không có khi còn nhiều tính năng hơn chiếc Rokit nữa. Ok, bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết từng tính năng của chiếc kính này. Đầu tiên mình nói về AI. Cái mình thích nhất trên chiếc kính này nè là họ không có quảng cáo lố về cái sản phẩm kính của họ. Trước khi mua là mình đã tìm hiểu chiếc kính này là hoàn toàn không có thông tin nào là ghi là hỗ trợ tiếng Việt, nó chỉ hỗ trợ một số ngôn ngữ thôi. Và mình đã mặc định trong đầu là khi mua chiếc kính này là mình sẽ sử dụng ngôn ngữ tiếng Anh để giao tiếp với nó. Nhưng mà thực tế khi mà về Việt Nam mình test thử tiếng Việt nó hỗ trợ tiếng Việt rất là tốt nha. Từ nhận diện giọng nói, nhận diện rất là nhạy, chỉ cần nói nhỏ cái là nó nhận diện đúng luôn đó. Mà chỉ riêng cái phần AI thôi, còn phần dịch là nó không có. Ok, để mình test cho các bạn xem nha. Hey Evan, thời tiết thành phố Hồ Chí Minh hôm nay như thế nào? Đó, các bạn thấy chữ nó hiển thị ra trên tròng kính như vậy nè. Mình chỉ đọc thôi chứ không có âm thanh gì phát ra. Khi nào diễn ra trận chung kết World Cup vậy? Thì mình đã test rất nhiều câu hỏi rồi, nhìn chung thì nó nhận diện tiếng Việt rất tốt, nên các bạn cứ yên tâm mua về Việt Nam sử dụng nha. Thì nó cũng có cái tính năng là AI trả lời liên tục. Khi bật cái tính năng đó lên AI nó sẽ trả lời liên tục, mình hỏi liên tiếp các câu nhau là nó sẽ giữ được cái context, nó giữ được cái bối cảnh đó, là nó sẽ hiểu từ tất cả các câu hỏi của mình để nó thống kê là nó trả lời đúng từ A tới B luôn. Ok, để giờ mình cho các bạn xem bên trong kính nó hiển thị như thế nào nha. Đó, nó như thế này nè, nó có 5 cái mục chính được gọi là 5 cái widgets, lần lượt là tin tức nè, theo dõi chứng khoán, sự kiện nè, ghi chú và theo dõi sức khỏe. Đó, cái widget đầu tiên là đọc báo, là nó cho mình lựa chọn cái báo các bạn cần thêm vào thì cái báo nó sẽ hiển thị lên giống như BBC, The Guardian, rất nhiều cái báo lớn nước ngoài, nhưng mà đa số là báo tiếng Anh này, không có báo tiếng Việt. Các bạn vào phần cài đặt, chọn nguồn báo và chủ đề các bạn muốn. Ở đây mình đã chọn sẵn vài cái rồi nè. Nếu muốn tìm thêm những trang báo khác thì click vào search, nó sẽ ra rất nhiều trang báo khác. Cái widget thứ hai là cái chứng khoán, thì các bạn có thể thêm cái widget đó vào, là các bạn nhìn kính bấm nhận cái hiện cái mã chứng khoán lên là biết hôm nay nó tăng hay giảm. Mình xem nhanh mình bấm cái hiện lên, thì các bạn nào mê chứng khoán thì có thể theo dõi được, nhưng mà đa số là mã chứng khoán nước ngoài, không có mã chứng khoán Việt Nam. Và cái cuối cùng là cái widget để theo dõi sức khỏe. Thì muốn theo dõi được cái widget đó mà là các bạn phải có chiếc nhẫn này để nó đo được nhịp tim, đo được bước chạy, đo giấc ngủ đó. Ok, bây giờ mình sẽ điểm vào những tính năng nổi bật mà nó hiển thị bên trong màn hình này. Thì đầu tiên là cái tính năng gọi là notification, là thông báo. Thì mình chỉ cần đè chiếc nhẫn như nè là nó sẽ hiển thị cái list menu đó lên. Mình chọn vào notification là nó hiển thị thông báo, ví dụ thông báo cuộc gọi nè, thông báo tin nhắn. Nó sẽ kết nối với cái điện thoại bạn, nó giống như kiểu Rokit vậy. Cái thông báo nó hiển thị trên điện thoại bạn là nó sẽ lấy thông báo nó hiển thị lên chiếc kính. Mình không có trả lời được cái tin nhắn đó nha, nó không giống như Ray-Ban Meta, cái này chỉ đọc thông báo thôi, không có trả lời được. Ok, tiếp theo mình sẽ đi qua cái tính năng Conversation, gọi là đàm thoại. Thì cái tính năng này nó hay chỗ là nó có dịch real time. Khi các bạn cài đặt hai ngôn ngữ ban đầu trong ứng dụng ví dụ mình đeo kính này, mình nói chuyện với người Trung đi thì mình hiểu tiếng Anh, mà hai người nói chuyện qua lại thì tiếng Trung nó dịch thành tiếng Anh trực tiếp trên trong kính này nè. Nhìn mình đọc hiểu rồi mình nói tiếng Anh lại, hoặc mình nói tiếng khác này cho người ta hiểu. Và khi hai người đang nói chuyện qua lại gì nè, có một cái điểm nào đó hoặc có một cái từ nào đó mà lạ thì nó sẽ tự động AI nó phân tích và nó hiển thị lên thông báo cho mình. Nó giống như cái tính năng AI chủ động mà mình từng review trên kính Holiday là tự động nó xen vào cuộc nói chuyện của mình và nó phân tích, nó đưa ra gợi ý cho mình tốt hơn. Và nó còn có thể summary, tổng kết lại cái cuộc đàm thoại nữa. Ví dụ cuộc đàm thoại đó có nhiều người nói chuyện trong cuộc họp thì nó sẽ tổng kết lại ai nói gì, nó liệt kê ra hết từng giây nào người nào nói đó. Sau đó các bạn có thể xuất ra file PDF này, file doc để share lại những cái bạn bè của bạn hoặc những người trong cuộc họp đó, là hôm nay là cuộc họp nó nói gì, chi tiết như sao. Thì cái tính năng Conversation nó như vậy. Ok, bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết phần dịch thuật cho các bạn xem nha. Đó, thì giao diện trang dịch thuật nó như thế này nè, nó hỗ trợ hơn 30 ngôn ngữ ở đầu ra, trong đó không có Việt Nam nha.
tức là mình chọn cái ngôn ngữ dịch ra tiếng Việt thì không có, nhưng mà đầu vào của nó có cái mục gọi là auto detected, có nghĩa là chiếc kính này là có thể nghe bất kỳ ngôn ngữ nào luôn, và nó chuyển đổi về 30 ngôn ngữ mà ban đầu nó mặc định đó. Ví dụ là người nước ngoài mà đeo chiếc kính này nè là nói chuyện với người Việt bình thường đó, tiếng Việt nó sẽ hiển thị ra và nó dịch về tiếng Anh cho họ hiểu, hoặc dịch về cái ngôn ngữ mà của nước họ đó. Nhưng mà chiều ngược lại thì không có, là mình nói chuyện với người nước ngoài là nó không có dịch tiếng Anh thành tiếng Việt cho mình xem. Để giờ mình test thử phần dịch tiếng Trung sang tiếng Anh nè. 如果以前对这类的巨幕眼镜有兴趣，但总感觉还不是那么的成熟，那么你今天一定要听完我介绍这台眼镜，因为它采用了一个全新的光路设计啊，不光是让体验大幅的提升，很可能还让这类的眼镜。Ok, bây giờ mình đi qua cái tính năng chỉ đường, cái tính năng gọi là navigate. Thì trên chiếc kính này nó có cái tính năng chỉ đường giống như chiếc kính Rootkit vậy. Khi các bạn đi mà bật cái tính năng navigate lên, chọn địa điểm lên thì nó sẽ có cái mũi tên rẽ 300m rẽ trái, 300m rẽ phải đi thẳng như vậy. Nó có một cái map nhỏ ở đây thì nó y chang trong màn hình như nè. Nhưng mà nó có cái hay là khi mình đang trò chuyện với AI đi, cái mình hỏi là con có cái quán cà phê nào gần đây ngon mày, là cái nó đề xuất ra và nó kêu nó navigate là chuyển hướng tới ngay quán cà phê đó luôn. Nó tiện lợi vậy. Hey Evan, gần đây có quán cà phê nào ngon không? Lựa chọn A, chuyển hướng tới đó. Thì nó liệt kê một vài option để mình lựa chọn. Thì sau khi lựa chọn xong nó sẽ tự động chuyển hướng. Nó hiển thị cái bản đồ nhỏ đó, mình có thể click vào chiếc nhẫn là tự động nó mở bản đồ lớn ra. Ok, và theo mình trải nghiệm thực tế thì cái tính năng navigate đó trên chiếc kính này nè, nó lôm côm lắm, ba hồi lắm. Khi mà cái màn hình map nó hiển thị lên, đôi khi nó hiển thị có map nhưng mà đôi khi nó trắng trơn, nó có một cái mũi tên xanh lè gì nè đó, hoặc nó có một cái đường màu xanh thôi. Thì hiện tại cái tính năng đó mình nghĩ trong tương lai nó cần phải cập nhật thêm cho nhiều bản đồ khác nữa. Ok, tiếp theo mình sẽ nói về tính năng nhắc chữ trên chiếc kính này. Đây là cái tính năng mình rất là thích nha, chữ nó hiển thị rất là rõ và thông minh. Thì ví dụ mình soạn sẵn một bài thuyết trình tiếng Anh đi, mình đứng trước nhiều người, mình đeo chiếc kính này lên thì chữ nó hiển thị trước mặt như nè, mình đọc là những người kia tưởng mình đang nói chuyện tiếng Anh rất là lưu loát, nhưng mà họ không biết là mình đang đọc những chữ trên chiếc kính đó. Và cái hay ở đây mà mình thích là khi mà mình đọc chữ tới đâu AI tự động phân tích, nó roll xuống cho mình luôn, mình không cần phải vuốt tay chiếc nhẫn để mình roll đó. Còn này là AI tự động phân tích, nó roll xuống cho mình luôn, rất là chính xác nha. Mình test trên tiếng Anh là nó roll đúng ngay vị trí mình đọc luôn. Ngoài ra trên chiếc kính thì nó còn cái tính năng gọi là terminal, thì dành cho các bạn mà mê lập trình hoặc các bạn mê code, các bạn không biết code gì thì có thể dùng vai coding á. Thì chiếc kính này có thể kết nối trực tiếp vô máy tính của bạn. Nó có thiết kế cái chỗ đó làm khi mà mình bật cái tính năng nó lên là nó sẽ kết nối với cái máy tính, là khi đó mình ra lệnh bằng tiếng Việt như nè. Nói chung là nó sẽ điều khiển cái máy tính mình để làm việc. Đi đâu bất kỳ đâu, thí dụ đang ăn phở, đang ăn bún bò gì đó, ngồi rồi thấy nó làm tới đâu mình ra lệnh cho nó, thì cái máy tính này mình nó vẫn code liên tục, không bị gián đoạn công việc của mình. Là gần đây chiếc kính này nó có ra cái tính năng gọi là Event Hub, thì cái chỗ đó là nơi dành cho các nhà phát triển ứng dụng viết login cho chiếc kính này, kiểu như viết ứng dụng cho Apple vậy. Thì cái này viết ứng dụng cho chiếc kính này, và nó có rất nhiều ứng dụng mà mình chưa test được hết luôn, rất nhiều luôn, trải qua tất cả các chủ đề luôn để mình cho các bạn xem nó như thế này nè. Đó, mình chỉ cần chọn nó và mình nhấn install là nó vào cái chiếc kính của mình thôi. Rồi sau đó mình đè chiếc nhẫn như nè, thì cái menu của ứng dụng đó nó sẽ hiển thị như nãy mình nói mình kích hoạt là mình xài thôi. Ok, tiếp theo mình sẽ nói về phần pin của chiếc kính này. Thì theo hãng công bố là chiếc kính này sử dụng liên tục 2 ngày mới hết pin nha. Và cái hộp sạc này nè, cái hộp sạc này sẽ cấp thêm 7 lần sạc nữa, tức là khi xài hết pin các bạn bỏ kính vào đây thì nó sạc thêm 7 lần nữa. Nhưng mà nói thật với các bạn là khi mà mình sử dụng chiếc kính này nè, mình gần như không còn quan tâm tới pin nữa. Pin nó sử dụng rất là lâu hết, nó không giống như những chiếc kính thông minh khác là mình xài khoảng 3-4 tiếng thì pin nó thấy hết rõ. Còn chiếc kính này xài lâu lắm, tại vì nó không có phần lo và phần camera nên pin xài rất là lâu. Chỉ có chiếc nhẫn này nè, chiếc nhẫn này lúc mình xài thì mình sẽ thấy nó hết pin tầm khoảng 2 ngày, pin nó sẽ báo cho mình hết. Nói chung là chỉ có chiếc nhẫn này thôi, tại vì nó đo huyết áp nè, nó đo nhịp tim, rồi đo cái bước đi bộ của bạn, nó hoạt động liên tục, kể cả đo giấc ngủ nữa, lúc bạn ngủ bạn cũng phải đeo nữa nên nó mau hết pin hơn. Nói tóm lại là chiếc kính này rất lâu hết pin nha, và chiếc nhẫn này thì 2-3 ngày. Nói về sạc thì cái hộp sạc nó gì nè, đó, cái hộp này bằng nhựa, chỉ có cái mặt này nè, phần da nè đó, mình mở ra thì bên trong đây bỏ kính vào sạc thôi đó. Phía trước đây là cổng Type-C, cắm cổng Type-C nào cũng được. Thì cái hộp sạc của kính là như vậy. Còn cái phần sạc của chiếc nhẫn nè thì khi mua nó bán cái đầu sạc này nè đó, mình bán cái sợi dây về, thì cái đầu này đầu Type-C, còn đầu này hết 500 đó. Thì mình tháo chiếc nhẫn ra mình hết vào đây thôi, thì mình hết cho các bạn xem đó nè, thấy không? Nhưng mà các bạn lưu ý là cái đầu vuông vuông của chiếc nhẫn á, mình phải xoay xuống để đúng cái chiều của cái sợi dây nha, xoay đúng chiều của cái sợi dây. Lúc trước mình không biết đó, mình cứ đặt như vậy nè đó.
mình chờ hoài sạc cắm dây điện cả buổi thì lúc mở cái kính ra, mở nhẫn ra thì nó không thấy sạc. Ok, tiếp theo mình sẽ nói về những điểm cần lưu ý khi sử dụng. Thì chiếc nhẫn này nè, nó được làm bằng gốm nên các bạn hạn chế cái việc tháo nhẫn ra nè, và vô tình làm rơi xuống cái nền gạch thì rớt xuống nền gạch nó có thể sứt mẻ hoặc bể đó, tại vì nó bằng gốm mà. Và cái việc thứ hai nữa là cái chiếc nhẫn này nó dày hơn chiếc nhẫn kim loại bình thường, nó dày hơn khúc vậy nè. Thì cái việc cầm nắm nè nó sẽ bị cấn, và các bạn hạn chế cầm đi tập gym nha, tại vì nó cấn vào cái thanh kim loại nó có thể bể hoặc sứt mẻ luôn đó, lưu ý hai việc đó. Và còn một điều nữa là chiếc nhẫn này nó được trang bị cái chuẩn chống nước là IP68. Cái chuẩn chống nước đó là rất cao nha, mình có thể rửa tay thoải mái, có thể ngâm nước được một thời gian ngắn. Nhưng mà hạn chế đeo chiếc nhẫn này đi bơi, tại vì khi lặn xuống cái áp lực nước nó có thể làm hư chiếc nhẫn, tại vì bên trong đây nó có nhiều cảm biến lắm, cảm biến đeo sức khỏe rồi, nên thôi khi đi bơi mình tháo ra cho chắc ăn, khi đi tập gym cũng bỏ ở nhà đi đó. Còn về chiếc kính này nè, thì chiếc kính này cơ bản là không có gì để chê rồi, chỉ có một điều là khi mà đeo chiếc kính này nè, nhìn người đối diện nè thì người ta không thấy, nhưng mà nếu các bạn đứng trên cái bục cao để thuyết trình á, thì cái người ngồi dưới họ ngước nhìn lên như nè, cái góc xéo đó nó sẽ tạo ra cái góc nhìn cái nền màu xanh đó, như vậy nè, mình xéo như nè, thì mình nghiêng chiếc kính cho các bạn xem đó, thấy không? Và còn một điều nữa là chiếc kính này nè, khi chạy ngoài đường á, đeo chiếc kính này chạy xe máy á, cái phần mic thu âm nó không có lọc tiếng ồn tốt nữa. Khi mà mình ra lệnh kiểu như hay even, mình đã test rất nhiều lần, nó nhận ngoài cái môi trường mà chạy xe máy hoặc môi trường ồn ào á, nó không có nhận tốt. Kiểu như Ray-Ban Meta hoặc Rokit á, mình chạy ngoài đường mình kêu hay Rokit hay Meta thì nó nhận tốt hơn nhiều. Còn cái này là gần như nó không nhận luôn. Nhưng mà khi về nhà mình chỉ cần nói nhỏ thôi, kêu hay even thì nó nhận rất là nhạy. Ok, cuối cùng nói về giá, thì giá của chiếc kính này nè đang được bán là 599 đô. Nếu bạn chọn thêm trồng cận phải bù tiền thêm đó, tùy vào độ cận mà cái giá tiền nó khác nhau. Còn nói về chiếc nhẫn á, thì giá của chiếc nhẫn đang được bán là 249 đô. Ngoài ra nó còn có bán thêm mấy cái phụ kiện kính râm nữa, thì nếu các bạn mua thêm thì tốn tiền thêm đó, nó vậy đó. Tóm lại, nếu bạn đang tìm một chiếc kính có camera quay phim chụp hình, quay vlog hoặc có âm thanh để nghe nhạc qua điện thoại thì chiếc kính này không dành cho bạn. Nhưng mà nếu bạn là doanh nhân nè, người hay thuyết trình, MC hoặc cơ bản là người thích đam mê công nghệ, muốn mua một chiếc kính đẹp sang trọng để đeo đi làm hàng ngày thì đây, cái combo chiếc kính này nè với chiếc nhẫn nè rất là tiện lợi nha, rất là phù hợp, đeo thoải mái nhẹ nhàng, sử dụng cả ngày luôn. Và còn một điều nữa là chiếc kính này hỗ trợ AI tại Việt Nam rất là tốt nha, nên các bạn mua về sử dụng thoải mái, đừng lo, mình đã test rồi đó. Thì trên đây là toàn bộ những review, những đánh giá của mình về chiếc kính này với chiếc nhẫn này. Thì nếu các bạn thấy video này hữu ích đó, và giúp ích cho các bạn thì đừng quên nhấn like, nhấn share và nhấn nút đăng ký để theo dõi những video mới nhất của mình nha. Cảm ơn các bạn đã xem video, bye bye.